Alo alo, hello, xin chào 500 anh chị em của thế giới anime nhé. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại đây để cùng xem cái chung kết thế giới vòng loại khu vực Fresno ngày thi đấu thứ hai thôi. Ok, hello tất cả mọi người và chúc mọi người một buổi tối vui vẻ nhá. Hôm nay thì tất nhiên rồi, chúng ta sẽ xem nốt cái ngày thi đấu ngày hôm nay để xem là ai sẽ giành được ngôi vị champion của cái khu vực Fresno này nhé anh em nhá. Rồi trước khi vô buổi livestream thì anh em nhớ để like cho tôi một like phát nhé anh em nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Hôm nay không mất điện à đây không? Hôm nay điện nó đang rất là dồi dào anh em ạ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vô luôn đi. Mất điện gì tầm này. Ok, hôm nay thì các bạn có thể thấy là đánh cũng khá là ít anh em nhở. Có mỗi tầm 6 tiếng 40 phút. Nhưng mà không biết là nó có chiếu từ cái trận bán kết trở lên hay không, hay là có phải thêm 1-2 trận hay không. Thì như trên màn hình đây anh em có thể thấy là đây là top 12 Pokemon. Ủa? Đây là ngày thi đấu đầu tiên à? Đây D2 này, đây. Đây là ngày thi đấu thứ hai này. Lúc nãy là top 12 Pokemon được sử dụng nhiều nhất ở ngày thi đấu đầu tiên. Còn đây là top 12 Pokemon được sử dụng nhiều nhất ở ngày thi đấu thứ hai này các bạn. Đấy, main thì vẫn dẫn đầu rồi. Rồi tôi sẽ nhanh chóng đến với lại là game đấu đầu tiên nhá. Ôi, mẹ nói chuyện lâu lắm anh em ạ. Đây. Trận thi đấu đầu tiên ở row 14 à. Giữa hai tuyển thủ là Alberto Lara và Liên DL. Rồi. Game đấu đầu tiên thì Alberto thì có Kleki và Kovi Knight. Còn Len DL thì có Lycanroc và Gachomu. Ồ, cặp này tại sao lại có Lycanroc với Gachom ở đây ta? Hình áo. Quay. Tự nhiên có cái cặp Gachom với Lycanroc. Đỉnh vậy. Được, để tôi xem nào. Đánh hai con hệ thép ạ. Tera luôn này. Ủa? Định mệnh con này Tera nước ạ. SP Tera luôn. Tera lên để bắp giáp. Ấn quay này. À, anh em biết chơi gì không? Endeavor. Endeavor. Biết ngay mà. Tôi nhìn là tôi biết chứ có gì đâu. Bật cóc. Giờ tiếp tục sử dụng Endeavor tiếp. Hoặc là Thunderwave rồi. Không đủ đam. Đấy, chắc chắn rồi, làm gì đủ đam. Rồi, Kovi Knight độc bộ thiên hạ rồi. Cờ combat. Không có đam. Chiều super effective rồi đấy. Nhưng mà vẫn không có đam. Chơi bão cát thì Gachom dùng Rock Skin hay Sandvel ngon hơn á. Nếu mà bão cát thì chơi Sandvel cũng được. Nhưng mà đấy chỉ là trong bão cát thôi nhá, lưu ý. Còn bình thường thì chơi Rock Skin. Nói chung là mấy cái ability của con Gachom nó tào lao lắm. Con Gachom này mà có tầm ví dụ như là Intimidate hoặc là Mode Breaker này thì cũng ok ấy. Rồi, Lycanroc đã lên bảng. Kovi Knight lại hồi HP. Con Kovi Knight này bây giờ nó độc bộ lắm. Nó bớt cắp được một turn rồi, lại còn có giáp, khỏe vãi nổi luôn. Giờ Len DL thực sự là vào. Ồ, có Iron Bundle này. Nhưng mà Iron Bundle cũng chưa chắc on shot được con quạ này. Quạ còn nửa cây, bây giờ có Light Green nữa.
Chưa chắc on shot được. Hydro rồi. Đấy, làm sao mà on shot được, nó lại rốt. Hồi cả 1 tấn HP. Low kick đau. Nghe cái kiểu low kick lại còn crit nữa. Thảm nào đau. Tại sao chiêu hệ giác đấu đánh vào một con Pokemon hệ bay và hệ thép nó lại super effective? Là tại vì là con Koviken này nó sử dụng rốt nha anh em nhá. Là nó hạ cánh đấy. Là nó mất hệ bay. Nó mất hệ bay trong 1 turn hay sao ấy, 1 hay 2 turn thì đấy tôi không nhớ chính xác lắm. Nhưng mà nói chung là nó bị mất hệ bay. Gacho mư à. Thunder Wave. Tốc giảm 1/2 rồi, liệu có cao hơn không? Free the right. Ok, đủ đam giết Koviken này rồi. Nhưng mà bên team của Abeto vẫn còn 2 mon rất mạnh là main và Gachom. Giờ nếu mà cho main ra thì nó sẽ bị mất sát. AB bao nhiêu tuổi á? Tôi 10 vạn tuổi. Tôi đã trở thành một AI anh em ạ, một trí tuệ nhân tạo trường tồn cùng với thời gian. Thunder Wave không được, Darling Gleam thôi. Giờ giáp bắp hết rồi. Con chìa khóa này công nhận khó chịu. Không có những cái chiêu super effective, khó giết nó lắm. À có Free the Right kìa. Nhưng mà không thèm giết. Tera luôn này, Tera gì? Tera thép à? Cũng được. AD hình như đọc truyện chung nhiều lắm. Tôi đâu có thích đọc truyện chung đâu. Truyện chung tôi đọc có vài bộ thôi à. Đâu có thích đọc truyện chung đâu. Tôi chủ yếu là ngày xưa hay đọc manga Nhật với lại là xem anime thôi. What the heck, tự giết đồng đội luôn. Đồng đội mà cũng giết. Nếu mà Earthquake thì tại sao lại không rotate? Hoặc là Free the Right trước đi, rồi sau đó là rotate con Gachom. Tuy nhìn là còn rất là trâu máu nhưng mà bên của ông Lara này vẫn còn Gachom nữa cơ. Ủa? Darling Gleam mà vẫn còn biết được á? Cái what the heck gì vậy? That's a huge knockout. Another huge substitute as well. Once again, we see the Saiyan sort of subsiding, not able to pick up that knockout. And that could matter a lot. You know, Tyranitar not going to enjoy being hit by any more dazzling. Cái what the heck gì mà tại sao? Tại sao Darling Gleam lại mid được nhở? Nó mid con Gachom đấy các bồ. Opportunity for Sandvale now that the sand has expired, but at least able to potentially get one more attack off here if it's not fully paralyzed, and there is an earthquake coming in, which otherwise would easily have knocked out the half health Garchomp. Ngáo nhở? Giờ cũng hết bão cát luôn này, nhưng mà con Gachom này thì nó vẫn còn tốc cao hơn. Lại cả không có tác dụng. Thunder Wave không có tác dụng với lại là Tyranitar. Vừa rồi là nó hiện không có tác dụng đúng không? Chứ không phải là mid. Dragon Claw này. Con của Lara tốc cao hơn đúng không? Cao hơn thì thắng rồi. Đeo choi mà. Bên kia vẫn đang nghĩ là kèo thai speed nhưng mà rất là tiếc. Còn Gachom của Lara là đeo choi scarf. Chính vì thế là tốc độ nó rất là cao.
1-0 cho Abetolara. Thắng một trận à, anh ấy đang cười rất là tươi. Chúng ta sẽ đến với game đấu thứ hai này. Abetolara vẫn là cặp Kovikernai và Kleki thôi. Còn Lendiel vẫn là Lycanroc và Gachom à. Được. Thấy bảng mu của Zamagenta, gen này học được body press, giờ nó lên đời chưa? Ủa, học được body press à? Tôi không có để ý. Nếu mà học body press thì bá quá. Ủa, học được body press thật này. Ủa? What? What the heck? Học được body press thì còn Zamagenta bá anh em ạ. Rồi, một cái reflect. Một cơn sáp tiếp tục sử dụng Endeavor. Rough skin chết luôn. Hello AD, em mới sửa mạng xong bảo xem AD luôn. Ok, hello bồ nhá. À, tôi biết tại sao lại tê ra nước rồi. Tí nữa gà tròn mày đánh cho đỡ đau rồi. Không đổi à? À không đánh à? Gà chom sợ anh em ạ. Chơi gà chom bị sợ. Đồ tách này. Được. Tôi hiểu lý do tại sao Lara lại rotate rồi. Tại vì là đoán được đối thủ sẽ rotate con Iron Bundle ấy anh em ạ. Đúng rồi, nước đi rotate Iron Bundle nó hợp lý. Hợp lý vờ lờ. Iron Bundle về này. Len vẫn không muốn con Iron Bundle nó bị para. Đây này, không có tác dụng này. Ủa tại sao ta? Con Gachon này đeo cái gì vậy? À quên, con Tyranitar này đeo cái gì mà lại không có tác dụng nhỉ? Super effective mà không đau. Các bồ ạ, do nó đeo cái gì đúng không? Chứ sao lại Thunderwave không có tác dụng? Con này là hệ đá, hệ bóng tối mà. Thunderwave không tác dụng. Thời do ability là Sunstream rồi. Vẫn không đủ đam giết. Tyranitar công nhận trong võ cát châu thật. Ủa phát được Substitute này ngon. Rồi rồi. Còn Kovikernai hệ đắc kháng Frankter. Đúng rồi. Hệ đắc kháng Frankter. Chuẩn chuẩn. Makes it worse, right? Where you get the knockout, but now it's a free switch for Alberto to something that perhaps a little bit more offensive presence on the field, and things are looking really bleak for Len, right? Where just looking tough, like how do you knock out the Corviknight at this point? Where it's going to get a little help from the low HP Garchomp or from the Flutter Mane. Quên anh em ạ, tôi quên. Quên mất ability của con Kleki. Thì ra là nó có như vậy. Giờ con Kovikernai này cũng hơi bị khó giết nha. Gà chòm tốc cao rồi. Vẫn tham à? Đừng có tham bạn ơi, tham thâm. Does have that flying type Pokemon on the field, so he can just click Earthquake with Reckless Abandon, which is good against all of Len's remaining Pokemon, right? Certainly Tyranitar doesn't want to be hit by that with his little HP, whittling down the Garchomp. Đang rất tham. Thích thể hiện rồi. Rotate này.
Yeah, Len does protect that Garchomp on this turn, and Garchomp on Alberto's side will Earthquake, only being able to hit the Tyranitar here, obviously. Corviknight does not care about that, and Tyranitar goes down before getting attacked, and it is just Len's Iron Bundle and Garchomp in this situation. Bớt cấp. Bớt cấp tên này thì cũng được. Được. Nói chung là hợp lý đấy. Vì con gà cho bên kia nó rotate nên là mình bên này bớt cấp là nó lại thành hợp lý. Iron Bundle ra bây giờ kiểu gì cũng Icy Win. Còn Cineray có bị nerf gì không á? Nó bị nerf cái ability ấy. Cái Libero giờ phế vật rồi. Anh em nên nhớ là bên team của Abeto là vẫn còn ấy nhá. Vẫn còn giáp. Thế ra bay luôn này. Hung hãn thế. Định mệnh thế ra bay ạ, lần đầu gặp. Freedom Ride. Đúng là lần đầu gặp luôn anh em ạ. Định vậy. Gà chòm chết này. Không đau. Not very effective. Body press rất nhiều rô. Cuối cùng đánh nó cũng không đau. Đây là bay để kết hợp với động đất. Con gà chom này đam nó cũng đâu quá to đâu. Gà chom muốn đam to anh em phải chơi short đen. Anh em chơi short đen hoặc là đeo life force đam mới to được. Chứ bình thường đeo clear amulet thì nó đánh gần như không đủ sức on shot con nào, cho dù là super effective. Không đau. Động đất tiếp này. Đủ đam. Uầy, hay thế. Định mệnh Raybird nhiều đam nhở. Quê AD ở đâu á? Tôi quê ở Earth 616 nhá. À đây biết khi nào có Reason thông tin về DLC không á? Không. DLC thì cái tầm tháng 3, quên tháng mùa thu là ra. Cứ đợi đi. Bên này còn main win rồi. Abeto thắng 2-0. Quả ghê thật. Quả đúng bớt cắp lên mạnh. Vừa trâu vừa mạnh. Rồi chúng ta sẽ đến với lại là game đấu thứ hai này. Game đấu tiếp theo giữa hai tuyển thủ là Relay Factura và Nehru Patel. Rồi, vừa ra ngoài là thấy hai bên đều có Intimidate rồi đấy. Relay thì chúng ta có Gigaradot và Tinh Lư. Còn team của Nehru Patel thì có Arcanine và Main. Nấm ra. Con nấm này ra làm được gì đâu. Không làm được gì. Thắng nhớ Satoshi quá. Không hiểu sao tác giả không cho Satoshi làm main, Pokemon làm éo thì có tác giả. Hỏi chấm. Rồi, Tinh Lưu đã bị burn. What the fuck? Mẹ chơi gì mà căng dồn đam luôn này. Hai đứa cùng dồn đam Arcanine ạ. Chơi rất lao. Hôm nay là ngày đánh cuối à? Hôm nay ngày thi đấu thứ hai này, ngày cuối này. Mỗi khu vực thi đấu thì người ta chỉ đấu có 2 ngày thôi. Ngày 1 là đánh vòng giòn tính điểm, ngày 2 là đánh loại trực tiếp.
Giải vô địch năm nay sử dụng luật mới á, chưa chắc thú vị. Làm sao thú vị bằng Dynamax được? Dynamax nó đánh xem sướng hơn chứ. Rolling Moon. Rolling Moon chơi theo kiểu này thì anh em cũng biết rồi đấy. Tera bay, Tera blast, à nhầm, acrobatic Tera bay. Spore này, con này có Lamery. Đấy, có Lamery. Con tinh lưu đam đã bé rồi, lại còn bị intimidate và burn định mệnh, bây giờ không có đam luôn. Giờ đứng chơi Runotion thôi. Ton này, Ton đi. Thật luôn các bạn ạ. Đứng Runotion. Là gần đến chắc chắn rồi. Đã được kích hoạt booster energy rồi. Bây giờ lại còn các kiểu nữa. Lại còn Dragon Den ạ. Mạnh đấy. À để thấy Tera trên anime nhìn đẹp như trong game không á, tôi chưa có xem. Tập mới tôi chưa xem nên không biết là Tera ấy dư lảo. Má con tình lư. Cứ bơn giảm tí HP xong là cái leftover lại hồi full HP cho nó luôn ạ. Cười vãi. Tinh lư về là ai ra? Iron Hand. Bên kia kiểu gì Tera luôn, đúng mà. Tera bay, Tera acrobatic, Dragon Den. Combo này cũng đang hot. Đây. Đã bị predict bởi Rotek ạ. Para đến từ vị trí của Among Us. Ngu người. Giờ Iron Hand lại có phép cao. Định mệnh ông delay đánh ghê thế nhở. Đánh ghê thật sự luôn. Nhìn thì có vẻ đang ở thế hạ phong nhưng mà định mệnh bên team của Nehru không thể đột phá được anh em ạ. Không đột phá nổi. Sợ thật, đánh chắc tay quá. Anh em thấy không? Đẳng cấp đây. Đẳng cấp của trên tuyển thủ thế giới định mệnh. Chơi ghê thật sự. Con này lại ra intimidate tiếp. Được. Acrobatic xỉa này. Không đủ đam. Waterfall. Làm đời chỉ có đam. Quay chàng. Ô đủ đam. Rolling Moon đã chết. Con Rolling Moon này cái defense nó thấp này. Ăn một quay chạc chết toi luôn. Đủ má công ra gần đền. Đấy các bạn thấy không? Đánh chắc vãi nổi. Con Gyarados này chủ yếu là nó chơi theo kiểu SP ấy. Người ta không quan trọng nó bị intimidate nhiều lắm. Ok, Rotek. Darling à. Và kia kiểu gì cũng will whip. Đấy. Kiểu gì cũng will whip mà. AD thấy Lando học Earthquake hay chiêu độc quyền ngon hơn á. Chiêu độc quyền của nó có hiệu ứng gì mà. Chiêu độc quyền tôi nhớ là có power 100 nhưng mà độ chính xác có mỗi 80% hay sao ấy. Nhưng mà không biết là hiệu ứng của nó là gì. Nếu hiệu ứng ngon thì chơi độc quyền cũng được.
Ông gớt ra này. Amoonguss will switch into that Fluttermane slot on Niels, and an Arcanine is protecting this time around. Doesn't want to take a Ruination potentially or a Waterfall, but it will go into the Amoonguss slot. Không instead, will whip mà lại resisting that attack, and this heavy slam will also not. mà lại làm cái gì vậy? Kind of gets the Amoonguss. It enters the field, it re-enters. Mẹ tinh lưu phế vật. Bây giờ đúng bao cát. Một báo cát chính hiệu luôn này. Runotion đi. Runotion đi định mệnh mày. Mày đánh được ai đâu, mày cứ chơi. Mẹ mày Tom binh tan trầm cái gì. Đây này, Will Whip này. Waterfall. Không đam. Tom binh tan trầm này. Không đam. Para tiếp đến từ vị trí của Among Us. Đủ má, con Among Us này bị para 2 turn rồi, hai lượt. Người thật. Nào, để xem là anh ấy sẽ làm gì nào. Bị para quá là nhiều. Game này công nhận hai tuyển thủ đánh nhây vãi cả nồi. Still have 3 healthy Pokemon on Riley's side of the field. I just don't know what Neil's going to do here. He's got to figure out something clever very quick because there's just not a lot of potential damage coming from his side of the field. And even though Amoonguss is healthy right now, both these Pokemon are burned, so you can't spore it anyway. So what is Amoonguss doing at this point? Able to provide too much offensive. Predict bởi Rotek, Heavy Slam. Làm gì đấy? Ui ôi, Volen Pop ạ. Đánh cái gì vậy? Hai lão này đánh này sáng mai xong à? Mẹ nhìn đánh mà tôi buồn cười đấy nhở. Volen Pop các bộ ạ. Em hiểu cái gì? He's bored now, and they're still able to trade advantageously with Neil's Pokemon. Arcanine can't do anything; it's just going to get knocked out here. Amoonguss really can't do anything either because Pollenpuff isn't going to do anything to these Pokemon. Mẹ con Gia công nhận khó chịu. I don't know how Neil avoids the situation. Arcanine gets knocked out. Amoonguss gets. Nó build theo kiểu là build trâu á. Khó chịu vãi nồi. Một level lead này, nửa cây. Không được nửa cây luôn. Hơn 1/3 tí. Đang bị burn, có bị sleep khi tỉnh có burn không nhá. Burn rồi thì khỏi sleep. Lại para tiếp. Đủ má, 3 turn rồi. Thôi ép mẹ đi nghỉ. Đánh cái gì? Thực ra cái turn này không para thì cũng không làm được gì khác đâu các bạn nhé. Nó chả có gì để đánh. Đứng Polen Pop à? Hasn't been taunted previously. I guess but the problem is there's no way to stop it from being taunted now. And now Fluttermane has to lock into an attack here because of its choice spec. So what does Neil go for? Rage Batter. Một mình con ghi Aradot. À quên, một mình con main này cũng không làm gì được nữa. Không làm gì được, quá là ghê gớm đâu. Gyarados with the taunt is going to stop Amoonguss, meaning it pretty much has to just Pollenpuff for the next 3 turns. You'd argue it's probably better to Pollenpuff into Fluttermane than into the other side, right? Kiểu gì thì cũng bị vỡ mồm rồi. Unfortunately, what's going to be a bigger problem here is that Dazzling Gleam, despite being coming off of the format's premier special attacker, did not do nearly as much of the Gyarados as you might have hoped. Either allowing now a waterfall if he wants to slowly whittle down Fluttermane's damage, or a Thunder Wave to try to slow it down, perhaps to help his own Fluttermane. Dazzling Gleam. Này thì Dazzling này. Linh William nè. Polen Pop định mệnh cặp đôi hoàn cảnh vãi. Cơ bản là hai con của ông Relay này không có đam. Không hề có đam luôn. Mà một khi đã không có đam rồi thì làm gì? The Pokemon on Neil's side of the field. The other part with Neil is that he's locked into Dazzling Gleam, and Riley has access to clicking the Shadow Ball on his choice specs, Fluttermane, so you can essentially win that 1v1 scenario. You know, Amoonguss can never really knock out Fluttermane by just through pollen. Không đủ đam giết đối thủ. Khổ thế.
they'll eventually win the game. Yeah, like Neil's win con is basically, somehow you create a situation where Amoongus isn't taunted exactly the turn that the enemy Fluttermane comes to the field. Hai lão này mà vẫn còn rất là nhây. Ok, cuối cùng gà hết tác dụng rồi. Runotion này. Lại Polen Bub, lại full HP. Đủ má nhây. Khéo ông Neru bao tèo win đi chứ. Anh em ạ, khéo win. Giờ con đấm nó vẫn còn sống kìa. Oh. Oh oh oh. Oh. Follow me. Hai bên đều có main full HP và một Pokemon thấp HP. Shadow 4 trúng rồi. Chết. Đá Linh ạ. Tại sao lại không Shadow Ball? Nếu mà có choi, quên, có sát thì thắng đúng không? Nếu ông Neru Patel có sát thì win. Không đủ đam luôn. Đeo choi à? Hai con cùng đeo choi. Ok, hai con cùng choi anh em ạ. 1-0 cho relay. Hai con đều choi. Mẹ. Bên kia không Shadow Ball được. Shadow Ball là thắng rồi. Rồi chúng ta sẽ đến với game thứ hai này. Thì relay lại có main và cá. Còn Neru thì có main và Roaring Moon. Nhìn rất chi là ghê gớm. Sao bên kia tốc chậm á? Thì nó build thế, chả thế. Người ta build vào tanh thì chả tốc chả chậm. Được cái này mất cái kia chứ. Tinh lư ra này. Nào làm gì? Tera tiên à? Tera tiên và đánh luôn, rồi đam luôn. But here is the Terra Fairy on Riley's end. Roaring Moon does stay in for Neil, and he does pretty much force to terrasize, so you're not 4 times. Bên này cũng Terra luôn. Terra bay, acrobatic, run den. Ôi đau. Đủ má nó một chiều Moon Blast đau thế à? Một shot. Một acrobatic cho đi luôn. Đình nghĩ tháng này có Pokemon Reason không á? Hên xui. Giờ mọi thứ thì chỉ có thể gọi là hên xui thôi. Mang Gyarados ra chơi. Được cái con Chi Dư giờ nó native lót được turn rồi. Đam to vật vã. Chỉ cần nó được chơi. Có Iron Hand với cái Gyarados bảo kê chắc là sẽ được chơi. Cho Gyara. Cho Gyara Intimidate để được chơi game. Chi Dư hơn tốc thì húp sùm sụp, nhưng mà quan trọng là tốc nó chậm hơn. Nhưng mà tên này có thể là nó sẽ rotate vào Thunder Wave. Ô, anh trước hả? Anh trước anh em ạ. Ôi mẹ anh. Ghê vậy, tốc cao hơn thật. Rồi anh Moon cho tốc chậm đấy nhở?
Roaring Moon tốc cơ bản là 110 sao nhỉ? 110 hay 120 gì đấy. 119. 119 mà chi dư tốc 100. Thế đéo nào vượt được tốc của Roaring Moon. Con chi dư này, Roaring Moon tất nhiên là người ta không build mắc tốc đâu, nhưng mà con chi dư này là một con chi dư tính cách timid rồi. Ủa, tại sao không đánh? Đáng ra là nên rotate con cá rồi cho Gyarados para. Đánh sai, ông relay này, tên này đánh sai. Đúng không anh em? Para, Thunder Wave rồi tên sao đánh? Quá sai. Rồi vào thế 2 đánh mấy đây? 2 đánh 3. Giờ có phép cao. Phép cao Roaring Moon thì chắc chắn rồi, chắc suất rồi. Làm sao giết con main đây? Con Gyarados làm gì có đam. Con cuối của Nehru Patel kiểu gì cũng là con A. Con Akanai. Đấy. Kiểu gì cũng là Akanai. Akanai có Will Whip, Acrobatic luôn ạ. Không phách cao. Ngoài trạc, chết. Không phách cao. Rồi, main lại ra. Con main này bây giờ kiểu gì nó cũng sẽ bull blast. Bull blast thì thôi. Đi. Will Whip. Will Whip. Một điều rồi. Đây thế chết rồi. Ố, for level lead. Level lead đam đầu rồi. Không có đam để giết main. Đau. Phải level lead phát nữa. Một điều. Game này nói chung là ông relay cái tên con cá để con cá chết đấy, lỗi. Đáng ra nên rotate con cá, sau đó Thunder Wave main, hợp lý. Nhưng mà ông đánh lỗi cái tên đấy. Rồi chúng ta sẽ đến với game thứ hai đi. Tên này thì cho Roaring Moon ra đầu để bị intimidate là hơi bị ngu người rồi. Ủa, main về à? Run đến à? Gyarados lại về này, được, con nào ra? Iron Hand. Ok, run đến, biết ngay mà. Runosan. Bây giờ mà ăn một quái chạc là kiểu gì cũng chết. Không sống được. Đối thủ của Gyarados có intimidate mà anh em cố gắng đổi liên tục anh em ạ, đổi đi đổi lại. Chính vì thế anh mèo anh em thấy không, nó có batting shot đấy. Batting shot đi với intimidate mẹ nó hợp lý vãi cả nồi luôn. Còn chơi những cái con khác ấy, như ví dụ như là con Akanai hay là con Gyarados đấy, là nó chúng ta sẽ mất một turn. Mất một turn để chúng ta swap Pokemon.
I think as long as you keep this rolling moon under control, if you're Riley, Intimidate này. but we do see the jaw lock. Ôi, đánh gì đấy? Không thể chạy. Cắn cho phát đối thủ không thể chạy. Không đủ đam. May mà chưa Terra nhé. Gia dạo này hot. Công nhận Gia bữa nay hot lắm. Cái này về. Tinh lư ra này. Thế nữa để cho tiếp tục là đổi con mèo ra ấy. Nghe công nhận hai ông này đánh nhây. By not terrestrializing early here, which is a lot of things that roaring moon teams do a lot. They just terra turn one and then you regret it later. You're keeping your flexibility for later on in the game. But this dream punch goes into the nhây thật sự. Loses some good chunk of HP on the switch in here, but now he is here to party. Yeah, I like it. I mean, if nothing else too, you get the arcane out of battle, potentially can switch it back in and intimidate both of these physically. Ngoái chạc luôn. Sợ quách gì? Một bên quay chạc, một bên các kiểu. Terra. Terra cho con một con sắp chết. Đủ má. Dồn đam à? So pivotal in this match. I imagine it's been so pivotal the entire weekend here in Fresno. Here is Terra Fairy boosted acrobatic. Không đủ. Dồn đam cho một con sắp chết. Crit ạ. Vãi nồi. Không crit thì khéo không chết đâu. Stomping tan trầm. À, trời earthquake. Nhưng mà vẫn không đủ đam đến Iron Hand. Hand vẫn rất là trâu nhá. Main à, chơi main luôn rồi. Main luôn rồi, nhưng mà main bây giờ làm gì đây? Darling lim chết đôi đúng không? Nhưng mà Relay không thể để chết con này được. Chính vì thế là anh ấy quyết định đổi mon để tính ra phép cao tiếp. Tuần này tính ra đổi cũng hợp lý này. Darling. Darling ngay. I'm pretty interested by this play though. So yeah, we're gonna see if Fluttermane tickle Amoonguss here. I was kind of expecting Riley just to let Gyarados go down and then bring the Iron Hands back in to try to get Spore off. But I think this is a nice spot. You know, he preserves all his Pokemon, can continue cycling that Intimidate if he wants to. He does just a ton of health here, right? So it's a matter of like. Đủ má, cái team của ông Relay này công nhận team láo. Team toàn con trâu, toàn con nhây. Eternatus chỉ số cao sao hồi gen 8 không ai xài á. Tại vì là nó không mạnh. Chỉ số cao đâu nhất thiết là thành một Pokemon mạnh đâu. Burn nhưng mà mid ạ. Ủa? Ui cái đồng đội á? Ủa là sao? Cái đeo gì vậy? It's always cuter, you know, when you like actually delete one of the Pokemon's turns. But I kind of like it, right? Where you're still in the situation now where Ting Lu is gonna have to deal with this Fluttermane. Arcanet's in sort of a weird spot where it's chống Spore. Unless you know. Né Thunder Wave. Đúng rồi. Được. Chống Spore với né Thunder Wave luôn. Được. Hợp lý. Định mệnh chiến thuật nhờ. Công nhận não nhảy số nhanh ấy. Công nhận não ông này nhảy số nhanh. Tinh lư ra. Cái cao cái gì? Thể hiện cái gì? Runotion. Chiêu Runotion này không giết được người. Chỉ giảm được nửa cây HP của đối thủ. Iron Hand chết. Chết vì burn.
Cho Gia ra thôi, Gia ra chết thuê rồi. Ra intimidate phát để chết. Chứ ở cái thế này là cái thế làm gì cho con nào khác được ra đâu. Ố, cho nấm á. Mày muốn chết. Tự đi tìm chết. Yeah, we see yet another switch here. It's been a revolving door of Pokemon all match long. Gyarados coming in, hitting a high value Intimidate and two different physically attacking Pokemon. There you go. That will hurt both of Neil's Pokemon there. Giữ con bài Gyarados mãi bây giờ mới sử dụng. Ok, Will chúng 14 giọt không biết đủ đam hay không. À có 5 mà Lamberry. Ronoson nửa cây. Đồ má. Có Arcanine này đeo gì vậy? Si chớt à? Đeo si chớt đúng không? What is it? I assume it has heavy slam, right? That's probably enough. But yeah, I mean, he's able to get Gyarados in totally for free, get the Intimidate totally for free, and get the Spore totally for free, other than losing some HP on Amoonguss, which is not super likely to be relevant in this match. Riley having a very free 99 Fresno experience in this match of getting so many of his moves without really being punished for it or having to trade off a lot of different things here. And on Neil's end, you think at this point, as long as Arcanine lại về, bị ngủ anh em ạ. Nên là đổi ngon thôi. Could be a little scary as Fluttermane will switch in on this turn, but the waterfall targets down the Tinglu slot instead. Neil's Tinglu is down. He's down to his final two Pokemon in this huge. Giờ Pollen Pup lại được một đống HP à. Giờ khó giết. Con nấm này con main này không có cái kiểu gì để ăn sót được con nấm đấy. Nên là để nó sống thì nó lại spore. À đó, bây giờ không spore được nữa. Không spore được nhưng mà có on shot được con Gyarados hay không? Con Gyarados này nó cũng là một con nửa cây đấy nhưng mà con trâu. Nó lại trâu vãi cả nôi à, đấy. Không đủ đam chứ ai. Cắn si chớt. Ồ, làm gì đây? Pollen Pup nó lại hồi một đống HP. Định mệnh mang team rất là trâu. Không trồng hiệu ứng được à? Không nhá. Chỉ dính hiệu ứng như này thôi, hoặc là bị confusion thôi. Chứ mấy cái hiệu ứng như là sleep burn này, hoặc là bị paralyze hay là bị đóng băng này nó không nhá. Không đổi được đâu, không bị trồng được đâu. Arcanine vẫn ngủ. Lao. Xong. Game đấu có kết quả. Game đấu có kết quả. Cancel luôn. 2-1 cho Relay Factura. Đánh rất chi là ghê gớm. Gì đấy? We'll be right back. Lấy nào. Eternated. Nhìn rất chi là ghê gớm nha anh em nhá. Chưa đánh đây đúng không anh em? Đây vẫn là đằng đây chuẩn bị đến trận bán kết này đúng không? Bán kết. Rồi chúng ta sẽ đến với trận bán kết này. Master 8 này. Giữa hai tuyển thủ là Gavin Michael và Chupa Cross 4.
thì Michael là có Azumarill và main. Còn Chupacross thì có Golden Gold và Talon. Golden Gold này đéo choi nhá, và đéo chích nhá. Và có chiêu chích chứ. So even if the Aquajet wasn't one hit KO, that tailwind goes up first thanks to the priority. And its choice specs make it rain from this Golden Go will be very, very threatening to either of these Pokemon on Gavin's end. The Fluttermane is a Fairy type Terra, so it cannot Terra into possibly a Steel type like we've seen some defensive options prior in the season. Tera luôn. Không nói nhiều, Tera luôn. Chơi luôn. À có Z à? Yep. Can be trying to go in, dealing a bunch of damage with something like this Aquajet to try and see if getting rid of Talonflame potentially could be in the works. Instead, though, gonna go do the old-fashioned way without the priority move. Liquidation. Withstand what is gonna be thrown. Actually, no, it's just going second. So there you go. Aquajet goes straight into that. Không đủ à? Talon with very, very little HP. That is a Không phải là không đủ. Ủa? Không đủ thật á? into the protect for the Fluttermane will still do a pretty good chunk of this Azumarill, I imagine. Yeah, and notably too, with the Make It Rain, it does have the drawback of the special attack being dropped every turn. Right. Là không đủ đam thật anh em ạ, không phải focus sát đúng không? Look at something like a swap or something else, because the Golden Go is just gonna get weaker over time. Cái này đúng một máu rồi đấy. And the Gale Wings being broken means that Aquajet will go Định mệnh không phải focus sát mà là không đủ đam ạ, đéo tin được. Con Talon này trâu thật. to knock it out. Build kiểu gì trâu thế? Fluttermane here, the choice specs on Golden Go means that even though it is a -1 special attack, it's still going to be hitting pretty hard. Based on how this Fluttermane is trained, there might be a small chance it can actually survive one Make It Rain. So in that case, the Aquajet to knock out Talonflame would be pretty big. It's kind of funny with the Aquajet because when you have that Run này. advantage of it right away is kind of nice. Instead, having to manually force out À có Z. this Dragonite. Đẩy được cái Mutin scale. Can be setting something up as the Dragonite does go ahead and Azumarill đeo life force đánh đau á. another round of Make It Rain. The Fluttermane Không đủ đam. thanks that special Rồi không đủ đam thì chúng ta lại có trích Time shot means that Fluttermane does hang on and set up trích a room. really big for Gavin. The rest of Gavin's team is on the slower end. If you think about the Azumarill, the Iron Hands, those are two things. Paraffin bị ban rồi hả? Sao thấy ít người qua chơi quá? Paraffin đâu bị ban đâu. Người ta có câu là lên voi xuống chó anh em. Hổ xuống đồng bằng bị chó bắt nạt. It's so interesting with Có thể hôm nay bạn hot nhưng mà ngày mai đâu chắc rằng là bạn vẫn hot mãi đâu. but recognizing in situations like this, Đúng không? there could be those uses where it is going to be beneficial to setting that Con Dragon Knight này có exchange speed là thích được con này. when you have such a strong tailwind team like Chubbas, because a lot of things you want to be hitting first because your Pokemon don't necessarily have the best longevity. Yeah, I think that makes a lot of sense. Talonflame coming in here for the Golden Go probably is À con Z. kind of a sacrifice. And gives something else to free Cái speed. đủ mà. Speed though goes for the Aquajet into that Fluttermane, locking into a priority move that cannot be. Ghê vãi nồi à. À con Z. The Dragonite, it's not going to be having a great time going up against that Pelera from the Azumarill. So Dragonite, Azumarill còn 5 HP vẫn Aqua Z được thêm phát nữa. so that life orb not going to be taking it out this time around. And now Gavin has this opportunity for this free switch is something that could be a little bit more beneficial in this condition. I do like that play a lot from Gavin too. I think the Dragonite kind of a big issue. Cái bợn ạ. in Trick Room, that can just Vẫn còn 5 HP, vẫn còn đánh được một phát nữa. that play rough there is really smart. It also covers the Aquajet into the Fluttermane very well because if the Dragonite does go for extreme speed into the Azumarill, obviously it does get knocked out. And I really like the play that Gavin made again for the reason of this Talonflame to not get knocked out just for another. Giờ thì Hen này có một phích cao đúng không? That turn that Choppa was looking for, probably hoping to have Phích cao Aqua Z. knocked out instead. But we have reached a point where this Iron Hands is a very, very big threat. Obviously, Chen Pao does not want to be taking any fighting type moves. Talonflame again does not have a priority Brave Bird because its Gale Wings is Chiến báo bị phích cao là cũng bị ngu người ngay. should be able to get some attacks off here, barring like a sucker punch from the Chen Pao into that Azumarill slot. Phích cao chiến báo đi. That's not going to appreciate the Iron Hands whatsoever. Now it's just going to be the Azumarill swapping out for Gavin for starting off this turn, bringing that his own Golden Go out to play. Could be dishing out some good damage this time around, but Why only chàng? now to make sure this Talonflame is eliminated. Quá thể hiện gì đấy? And Pao will have this opportunity to fire off an attack though. Start trying to deal Ice with Spinner Iron Hands over on Gavin's cũng end. khá là đau ấy chứ. Half at this point. Yeah, it does just under half. The Wild Charge knock out Talonflame, I think it's fine. You get rid of Talonflame, you eliminate the possible Will-O-Wisp threat, which might be what Choppa is going for on that. Khá đau anh em ạ. To make it much more manageable. The Drain Punch in Chen Pao makes a lot of sense, except you do have to worry about the Chen Pao terrestrializing into a Ghost type. So that's kind of the issue you run into here with this Iron Hands, is that it's a pretty The Rain Drain Punch. Punch. If you're able to get it off, you would recover a lot, Shadow Ball which would be very nice for this Iron Hands. You just have to worry about a Drain Punch whiffing entirely, which would be pretty lại detrimental. thể hiện gì nữa? On Gavin, Đừng có thể hiện. and not choice specs, so probably going to be acting last here. Not the most optimal thing if you are Gavin in this case, because Trick Room is still up in the tailwind on Choppa's side to just end. What's interesting though, when we do see these choice variants on the Golden Goes, they've been running trick as well to make sure that Pokemon on the other end can be stopped in their tracks, and especially too if you're looking into that Chi and Pao, taking away its focus. Đừng có thể hiện gì hết. With one hit, Định vậy. and it's sticking around.
À, Terama. Thằng này được. Chop is not gonna let that happen whatsoever. So going into that ghost immunity, great follow coming out. À, còn bên kia tốc chậm hơn. Rồi, Golden Go chết. Massive turn for Choppa there. That ghost type. Còn bên kia tốc chậm hơn anh em ạ. You can see Gavin did try to read into that. I believe he did lock Shadow Ball into that slot on his golden go. Cười vãi. Unfortunately, the choice scarf meaning it was not able to attack before Choppa's own golden go was able to knock it out with a big Shadow Ball. Thích thể hiện. Golden go on Choppa's end now locked into Shadow Ball. Một thanh niên thích thể hiện và cái kết. Given the Iron Hands is left on the field and will resist make it rain. Đừng bao giờ thích thể hiện nhá anh em nhá. Đừng bao giờ thể hiện quá nhiều. Tém tém lại. 1-0 cho Chuba Cross. Chúng ta sẽ cùng nhau đến với game đấu thứ hai này. Gavin Michael thì có Azumarill và Iron Hand. Còn Chuba Cross thì có Dragon Knight và Chiến Báo. Chiến Báo với Arcanine này thì cũng là một combo này. Giảm defense cộng đội sau đó là tề đào thưởng Exchange Speed. In the past, because this was a really popular combination early on, especially with the Terra normal Dragon Knight. A lot of people have opted away from that, gone back to Terra Flying for that strong flying type Terra Blast. But Choppa is running the inner focus normal type Dragon Knight with pha Terama chím ạ, công nhận. Dành Terra đến mãi phút cuối cùng mới sử dụng. Rồi Terama tiếp. Không đau lắm. Và chết. Này không phải cao. Ngu người. It's going to be two huge KOs here. Dragon Knight going down to this play rough. Really big for Gavin as well. That means one of the big priority attackers is now gone. I really like that play from Choppa though because it kind of harkens back to. Rồi ăn một ray drop trên luôn. Con Azumarill này là quên. Con Dragon Knight này không phải là Mutin Scale mà là cái gì ấy? Mà là Inner Focus. Nó không bị phép cao anh em ạ. Rồi định vậy. Nhìn hung hãn thế. Garchomp nhìn rất hung hãn nhá. Nhìn rất tiếc đối thủ hệ tiền. Garchomp and Fluttermane hitting the field. Garchomp on the other end. This doesn't necessarily like going up against this Fluttermane. Yeah, the Fluttermane with the special attack boosting photosynthesis, it's going to be interesting to see how they're trained because you would think a Fluttermane that carries Trick Room might be on the slower end. And if that is the case, the Garchomp would Tê ra luôn. Tê ra gì? Tê ra tiên luôn. Vâng. Rất chi là hung hãn. On that speed scale, because you would assume that you would want it within that tail room condition. At this point, we're not going to find out because the Garchomp will protect, making sure it's going to be safe from the Aqua Jet as well as the dazzling gleam that we saw locked in. Ice Spinner just hitting. Không đau. Định tính ao nhảy đối thủ gì? Now the dazzling gleam, because of the terrestrialization on the Chien-Pao, isn't going to be hitting for super effective, but it will be hitting it for a good amount of damage as well. It will be eliminating that Focus Sash. Yeah, Focus Sash is gone. That is most certainly Aqua Jet range. Now this becomes. Azumarill bây giờ có Aqua Jet, lát hit được không? Sức cướp binh. Trước khi chết sức cướp binh được phát. Most likely KOs the Fluttermane. That Dazzling Gleam is a great play though. I think the combination of Aqua Jet and Dazzling Gleam would obviously be enough to knock out the Garchomp if both attacks landed into it, and you do break the Focus Sash without having to deal with a possible no whiffing to protect. Anh ơi, Gengar nên học chiêu setup gì? Gengar có setup gì? Còn Native Plot thì học Native Plot. Còn Kamai thì chắc chắn là có rồi. Bạn chọn một trong hai chiêu chơi. Ủa? Sao không Aqua Jet lát hit ta? Can be a dazzling gleam, a strong dazzling gleam coming out from this Fluttermane to take 2 KOs in this turn. That's really big for Gavin. I think if you're Choppa there, you're trying to call Gavin's bluff and make sure that you're not letting him attack when you could just be knocking it out. And so Aqua Jet rồi à? À, một điểm nữa là con Garchomp tốc cao hơn main anh em ạ. Đéo gì vậy? Very bold in this case, an Iron Head or an Ice Spinner are not fearsome enough to tốc cao hơn. Con main này, con main tốc trông nhận build max HP rồi. Con nấm này phải đứng trước con Golden Go rồi mẹ. Chả làm được gì. Không có tác dụng gì trước Golden Go hết. Golden Go có ability.
Thôi xong, Chupa Cross thắng rồi. À sao là 4? Cái này để đeo choi quái đâu? Mày đeo cái gì? Đeo tôi tưởng là choi. Mặt này rất chi là cầm thù á. Căng với bạn. Ai làm gì bạn mà bạn căng thế? Chúng ta sẽ đến với lại là game đấu thứ hai. Game đấu thứ ba chứ. Game đấu quyết định giữa hai tuyển thủ. Thì bên Michael thì có Men và Azumarill, còn Chupa Cross thì vẫn là cái cặp đôi hoàn cảnh. Báo thủ và Kanai, báo thủ và Dragon Knight. Gengar có nên học sức cấp binh không á? Không nhá. Gengar nếu mà bạn muốn chơi theo kiểu bắp đam thì chơi Nati Plot hoặc là Kamai. Rồi một chiêu là Sludge Bomb, một chiêu là Shadow Ball. Còn chiêu cuối thì bạn có thể chơi Thunderbolt, Darling Gleam. Tùy. Should be able to survive one ice spinner. A lot of them are trained for specifically that, and I imagine especially on a trick room flutter main. Đây là thường. Oách sao lách. Đây là thường, rất chi là oách nha. Luôn go rồi. Hai con hệ ma, đưa. Đồ ai đồ ngốc rồi. Mà con Dragon Knight này kiểu gì cũng là đeo choi này, choi bên. Dragonite takes it pretty well. It should be able to survive one more, but at the same time, like, again, this Flutter Mane cannot be knocked out on this turn, so you get another bit of guaranteed damage off with this Dazzling Gleam. And the Golden Go, you know, if it terastallizes, a combination of Sucker Punch and Extreme Speed may be able to knock it out. If it does not terastallize, the Sucker Punch will probably knock it out thanks to the Ghost typing. Nhìn rất chi là ghê gớm. Hai con hệ ma. And now. So gonna keep it in. The extreme speed won't do anything, but the sucker punch is going to be good in this case. Now yet again the flutter main, the Dragonite we got to see how last time around because of that defense terastallization, and now it's still gonna be sticking around for another round of these dazzling gleams. Again, like the flutter main is just kind of here. Con Dragon Knight cảm giác mẹ ngu người đấy nhở. Tại sao cứ để trên sàn vậy? Thì mày nhìn mẹ ngu vậy. Trick room luôn. Bên Gavin mang hai con búp bê xinh quá. Đây mà là búp bê à? What the fuck, ông nhìn kiểu éo thì ra búp bê ấy. Đây là gấu bông hình Pokemon mà. Oh, Trick Room. And now. Đánh luôn. Muốn Blast luôn. Con này con min tốc à. Em ạ, con này là một con min tốc. Tốc chậm vãi nổi. Mà cái con Gachom thì kiểu gì cũng là đeo choi nên là sẽ là mắc tốc. Quay chạc nửa cây. Make it rain. Garchomp just going to be firing off a rock slide, making sure, of course, that you're not going to be hitting your own Pokemon with something like an Earthquake and still be chipping damage on all sides of the field. I do like that wild charge into the Golden Go. Walking Way mạnh hơn Suicune đúng không AD? Chắc chắn rồi. Mạnh hơn nhiều là đằng khác chứ. Ga cho mạnh hơn không Terra đi Terra Dragon Knight chán. Ủa biết chơi game không?
Định mệnh đứa nào nói ra gần này yếu hơn gà chòm. Người ta chiến thuật, người ta giảm defense cộng với lại là Tera thường exchange speed, vừa được ưu tiên vừa gây đam to, vừa giảm sát thương, quên, giảm defense của đối thủ. Nó là combo của người ta mà dám bảo là chán. Biết chơi game không? Con gà chom này bây giờ nó Tera lên làm gì? Đeo choi định vào để bóp team Earthquake để giết đồng đội. Con gà chom quên, con Dragon này nó đang Tera, nó đang mạnh. Cái Chen Speed cơ bản là gặp bị kèo khắc chế ấy. Là đối thủ có gì nhở? Có hai con hệ ma. Hai con hệ ma nên là Chen Speed nó không phát huy được tác dụng. Shadow Ball. Bây giờ cái Gen 9 này nó có Tera anh em ạ. Cái ngưỡng sức mạnh của Pokemon chúng ta khó đánh giá lắm. Cái ngưỡng sức mạnh của các Pokemon ấy chúng ta khó để đánh giá trong nó. Đấy, này thì Á Thần này. Đấy. Mạnh không? Một shot. Dạ, dăm ba Á Thần. Giờ một mình ra này chơi mấy? Chơi 3 thua. 1 đánh 3 là điều không thể. Thế này có ra xiềng mày ra 2-0 cho Gavin Michael anh em ạ. Không lật được. Thực sự cái đấy kẻo chết không lật được. Chúng ta sẽ đến với lại là trận bán kết tiếp theo. Tứ kết tiếp theo giữa hai tuyển thủ là Abeto Lara và Zachary Thornbird. Tera luôn không? Acrobatic, Throt Chop, theo Win và Rotek. Còn mua Roaring Moon này là một con Roaring Moon có theo Win anh em ạ. Chơi theo Win chứ không phải là chơi Acrobatic. Quên, Ronden. They both essentially mitigate damage in different ways. Obviously, follow me redirecting single target attacks, whereas friend guard works no matter if it's single or double target. Coming in handy here because Garchomp firing off an earthquake cannot be redirected by follow me, but can be, dampened a little bit by that friend. Đây là thép. Đây là nước ạ. Rồi, đây là nước. Rồi làm gì tiếp? Thể hiện đi. Rotek. Gà chom Earthquake này. Super Fang ạ. Nhưng mà đã bị predict bởi Rotek. Native Lord. Giờ Native Lord nó chả có cái tác dụng gì lắm anh em ạ. Giờ bị dồn down rồi. Khó. Ăn Acrobatic cộng với lại Earthquake liệu Golden Go sống không? Golden Go này đeo leftover này. Golden Go turn này sẽ đấu tech. Turn này nó sẽ rotate để nó hồi HP. Turn sau đánh. So a lot of golden goes we get to see our choice varieties just full on attacking, but this one is quite unique in the fact that it has the leftovers and it has protect, so it can just go ahead and start setting up, get some recovery turn after turn. Tera. Ghê gớm vậy sao? But it does mean that can maybe stick around for a little bit longer. Now it is going to be the time for us to see the terrestrialization coming out from the Roaring Moon into that flying type we know and love so dearly. Now protection. Ok, rotate này, double rotate rồi. Ủa, không double. Yeah, really smart protect there. The friend guard will be preserved no matter what because the Mass doesn't need to be attacking for that to go through. The flying type translation means that Earthquake does not affect the Roaring Moon. Theo Win à? Double kill này. Tham thế. So plus 4 on this Golden Go. This Golden Go, if it gets this opportunity to be going and firing off attacks, it is going to be absolutely devastating. Tham định mệnh. Người ta nói tham thì thâm. Quá tham anh em ạ.
2 native plot. Get punished in the upcoming turn. Mazel taking over 50%. Tuần vừa rồi ổng make cái rain là ăn đôi rồi. Let's stay in and go for this follow me. The earthquake might be able to knock it out before it can redirect something from this roaring moon. Which is the big thing because obviously Đúng không anh em? Ăn đôi rồi. into that golden go and the mouse hold Này tham này. So follow me. There wasn't really too much you could do else with it anyway, but it does mean that the acrobatics is going to be hitting its intended target. Biết chơi game không? Go and Định mệnh tên game tên trước mà mấy cái rain mà non native plot được một tên rồi, tăng 2 bậc SP attack. If you're able to survive that turn, Mấy cái rain ăn đôi rồi. Pokemon with a make it rain, Không mấy cái rain. it just has the damage. Và cái kết double cái kết chết. Định mệnh tham thì thâm. Did get knocked out by that earthquake. The friend guard does not apply anymore. The mouse hold has to be on the field. So if that friend guard might have been enough to prevent the acrobatics KO, which I kind of doubt. It was the golden go was low already. That was just another big play from this Garchomp. I think with the choice scarf, the Alberto kind of has the space to drain the Garchomp. Gà tròn có choi à thì tốc cao nhất trên sàn. Otherwise, on something that's not a choice scarf, just because you have that speed built in with the item. Team Abeto thắng rồi. Abeto thắng. over on Zachary's end. Ủa làm đéo vậy? Thể hiện gì vậy? Matching tailwinds if desired, considering the Talonflame does have that Gale Wings. It can go right ahead, right away to make sure there is some speed over on his end that the Fluttermane can take advantage of. And that is going to be with the Dazzling Gleam. The Garchomp safely getting out means that the Fluttermane coming into its spot is going to be taking the damage instead. Ngu người. Định mệnh. The Fluttermane only gets one Acrobatic. hit and it's gone. Yeah, just a really Đau clean thật. KO from that acrobatics. Just a really rough spot for that. Win. Now, he lost 2 Pokemon without doing a single bit of damage, which I think, especially when one of those Pokemon. Nghe đâu có kết quả rồi đúng không? That's a lot of resources given up to accomplish essentially nothing. Like all that you got was, you know, his game. Có kết quả rồi. Win. Abeto Lara win. And after fire, not one. Or that cool. Because we do see the Trận này là do ông kia ông Zachary ổng tham thì thấp thôi. Chúng ta sẽ đến với game thứ hai này. The nasty plots up, but ultimately the mouse Thì Abeto Lara là có Roing Moon và Chizu. being able to set up the tailwind. Còn Zachary thì có chim và main. Talonflame that can be setting up a tailwind over on Zachary's end, and the Fluttermane right out of the gate. We know the amount of damage the Fluttermane can do, and it pairs up really nicely onto the Pokemon Alberto's end. Yeah, especially since we saw the roaring moon just Nào để tôi xem nào. that Fluttermane in the first game with that, you know, terrestrialized boost, photosynthesis boost. Xem tên này họ sẽ xử lý như nào à? Still from Alberto, I think the Talonflame also threatened with a one-hit KO here. Luckily for Zachary, the Talonflame does have Will-O-Wisp and should be faster. Chizu về à? Sợ bạn sợ nó à? Go up from that roaring moon, but it's still a pretty threatening spot here. It's a beef Fluttermane or Fluttermane world out there. So over on Alberto's end, going to be bringing it out, taking the Chi Yu his way as terrestrialization over. Rồi, Teratin luôn cho main ạ. It's paired up with this. Bạn sợ nó à? So this Fluttermane on Zachary's end is looking to deal some massive damage. Tera luôn. Want to at least take a super effective hit from that. All in luôn anh em ơi. Utilize his own roaring moon to get rid of that weakness into that flying type. Really smart, unless there was a huge reader with a power gem going into that slot, the roaring moon should be able to fire up an attack. The Talonflame here in a unique position. The tailwind going up means that it did not Will-O-Wisp the roaring moon, which could prove a bit of a detriment because the acrobatics. Moonblast này. Moonblast coming from the choice specs. Đau. Does go into the Ôi sát. but luckily a focus sash there to prevent it from being knocked out in one hit. So gets Acrobatic cũng đau luôn. clean up on the next turn since now On Zachary shot. has the speed. He no longer has a Fluttermane though, as no Will-O-Wisp into the roaring moon means that this is going to be full hour and it's going to. Bây giờ mới ăn cơm xong để xem stream của AD. Ok bồ nhá. Fluttermane right off the bat is very. AD ơi, Mega Metang Rốt View như nào á? Bây giờ làm gì có Mega mà hỏi bồ. We just need a kind of control element. Mega là cái gì vậy? Có ăn được không? From the Fluttermane being activated means that, you know, any kind of attack should knock it out, whether it be a Dazzling Gleam from the Screamtail or a Brave Bird from the Talonflame. Making that a Brave Bird might be a little bit risky just because you do break your own Gale Wings for getting exactly 1 point of damage onto the field. But at the same time, Lên. you know, if you want Roing Moon. to kind of exist. That's exactly it. We see what happens when you Rồi let má. simply exist Mẹ bọn out. chầu nó lại đến rồi anh em ơi. Yeah, it would just be committing that Dazzling Gleam to do a little bit of Bọn chầu nó lại đến công viên chơi rồi. those inevitable things. Thing is, the roaring moon over on Alberto's end, it does have the option to try and match speeds, and there's not really a way that it gets threatened too much. Sometimes Talonflame it does have taunt that could maybe shut that off and eliminate that, but noticeably this Talonflame does not. It Kệ can't. AD cứ tư vấn á. Ủa biết chơi game không? Giờ làm gì còn Mega mà bồ hỏi. Not gonna take it down. Có Mega hỏi thì cũng đừng tôi thì cũng ok, nhưng mà làm gì có Mega đâu. So very unfortunate for Zachary as the Vãi cả Will Whip Mid ạ. We'll have another opportunity on the next turn to try and
get that will-o-wisp, but that is a huge miss this time around. And that's the thing with these Talon Flames. Sometimes too, we see people go ahead and, hey, this Talon Flame, I'm gonna get this Wildlands, I need anything. But this one does not. Ngu người thật. Defensive set. So that is definitely a huge miss, especially knowing that damage output from that Roaring Moon that we got to see in that game one. Especially now that the Roaring Moon is not burned, you kind of have to divert more attention to it. If it was burned on this turn, you wouldn't really have to worry as much about the damage coming out from it. But the Flutter Mane protecting there means that the Scream Tail can either knock out the Flutter Mane or the Encore the Roaring Moon into something like a Tailwind. Or no, it would be Encore. Lấy nào Roaring Moon. Get rid of the Flutter Mane. You have to either give an attack. Con kia có disable. As we do see here, unfortunately, the Gale Wings is now no longer active. And at this point, it's probably an Encore coming out here from the Scream Tail. And that just goes back so unfortunate that the will-o-wisp missed this time around because you don't get that Encore. again because you do need to be committed. Khóa Encore với disable rồi. And this is a tricky Mẹ cái combo mất dậy. going up against them because one wrong turn can lose you a Pokemon as it can be on board and Anh em ạ, combo mất dậy. force the swap or anything else. So the Roaring Moon been sitting here but now next turn Nó cứ Encore khóa chiêu, sau đó là nó nó disable ạ. Khóa chết một chiều luôn. However, the Scream Tail will only be faster than Garchomp on this current turn because the Tailwind on Zachary's Tide is about to run out. This is the final turn of Tailwind from that end. So on the following turn, AD thử build team với con Cerulet á. Con Cerulet bình thường mà tôi không thích chơi con Cerulet lắm. the Scream Tail, which relies on its speed to get these Encores and Disables off, will be slower than the Choice Scarf Garchomp and Tailwind. So instead of protecting, just gonna go ahead AD and cứ tư vấn đi game em chơi có Mega. Ủa phía trên có bạn ấy tư vấn này kìa. Cứ chạy cối hỏi tôi làm gì. Bạn Hydra VN này bạn ấy tư vấn đúng rồi đấy. Cứ thế mà học build theo thôi. Rock slide à? Làm gì có đam. On a turn that the Garchomp most likely is locking into Rock Slide, that means you can immediately start stacking your damage on Rage Fist. That is one attack into the Annihilate so far. Bạn biết chơi game không? Đúng vậy, biết chơi game không? We have the option for Scream Tail to mess with the Chio as well. Garchomp is locked into Rock Slide thanks to that Choice Scarf, and given Tailwind should be ending on this next coming turn on Alberto's end. The Scream Tail Xkdrill vào game có mạnh không á? Có nhá. Xkdrill trong team bão cát mạnh vô đối. Đeo Life Force trong bão cát mạnh, không thể cản phá. sitting here and letting your Pokemon just get shut down and forcing the swap after. So instead, taking a little bit more of a proactive approach and swapping the Garchomp out before its Rock Slide can get disabled and bring the Roaring Moon in. Now it's just about dealing with con lửa không đủ đam ạ. Trâu vãi. Theo AD con Pika Clone nào tốt nhất á? Pika Clone là cái đờ gì? Phải mua TM mới học được Earthquake á. Mày chơi bản game nào? Khổ quá. Chơi bản game nào? Lên YouTube gõ TM Earthquake là không phải mua mà là nhặt. Nhặt ngoài đường ấy. Mình phải chơi bản game nào rồi sau đó mình tìm cho vị trí của nó cho nó chỗ nào, sau đó mình đến đấy mình nhặt. Earthquake không có mua nhá. Mà chiếu Earthquake thường phải gần cuối game người ta mới cho. Vì nó là một move mạnh mà. It's just doing more and more damage as Rock Slide is going to be enough to finally deal with the Scream Tail once and for all, thanks to the damage that Chio was able to stack onto it with the Flamethrower last time around. The Roaring Moon now with that Tailwind, Pokemon are going to be super speedy going on forward in this end game, whereas this Annihilate still gets a chance fired off. Oh, một đấm chết Roaring Moon luôn. Xong. Định mệnh đánh kiểu éo như vậy. Biết chơi game không? Đánh kiểu éo gì, Acrobatic thắng rồi. Ủa định mệnh tích. Cách đủ. Trái đồ kiểu gì. Biết chơi game không? Một điều. Hay là bên kia đang có theo win ta? Nếu mà có theo win thì ông Abetolara đánh cái tên đấy là hợp lý. Nhưng mà không có theo win là chúng ta lại phải đặt câu hỏi là có biết chơi game không? Rồi chúng ta sẽ đến với game đấu thứ 3 này. Game đấu quyết định này. Bên của Abeto thì có Men và Chizu. Cặp đôi này một cặp gây đam rất là mạnh.
Còn cặp của Zachary thì có chim và main. Cặp này là một cặp tốc nhanh. Rotate. Theo win này, toàn còn đứa chết. Darling à. Không đứa nào chết hết. Oh, con main của bên Zachary có vẻ trâu. AD từ build team có XKDRD á, nó đừng nhập cảnh éo đâu build. Một shot, định mệnh Raybird chết luôn ạ. AD Talon nên học Bray hay Fly. Đấy, nhìn người ta build đi. Nhìn tuyển thủ chuyên nghiệp người ta build rồi mình học theo thôi. Các bạn cứ phải quan trọng hóa vấn đề lên. Đấy, vấn đề đơn giản như thế này thì tuyển thủ chuyên nghiệp họ build như nào, chúng ta cứ vậy, chúng ta sách lấy bút đấy, chúng ta ghi vào, chúng ta tự build theo. Rất chi là đơn giản. Ngu người rồi, Alberto bây giờ đang bị thiệt cái theo win. Thiệt cái theo win là ngu người rồi. Because of the tailwind and the offensive pressure that Zachary has on the field, I mean, there's already was so much damage done by the dazzling gleam. You know that you're outsped. You know that your flutter main is cooked. And being in position, you have to consider this double protect. You're already just so are behind, but it would be the only way to make sure and try to get a tailwind on your own end, so you can try and match anything. Theo win bây giờ có kịp không? Bắt buộc phải Terra nhá, không hệ rồng đắc nó đa linh lim phát chết. But the flutter main on Alberto's end about to go for a double protect here. If it gets it, it would be huge. Unfortunately, it fails. Rotate. Đau đấy. Đa linh phát nữa. Ok, rồi Moon double kill luôn. Hủy diệt. Đánh sai. Haricha đi team nào mạnh á? Con Haricha đi với lại con đi cho Haricha đeo cái psychic seed. Sau đó là học acrobatic với shot đen. Ok ngay. 3-1 à? Thôi xong. Đánh đéo gì nữa? Hai con hệ tiên à? À đâu? Con kia hệ gì? Con kia hệ tiên với hệ siêu linh hay sao mà? Đánh cái gì nữa? Không biết chơi game thua đúng rồi. 2-1 cho Zachary thon bớt rồi. Số tách này. Hai con hồng luôn. Cream theo biết bay. Đây người ta không gọi là bay mà gọi là lơ lửng anh em ạ. Người ta gọi là levitate. 2-1 cho Zachary. Biết chơi game không? Ủa, ông Michael này vẫn chưa bị loại à? Vẫn chưa bị loại anh em ạ. Chúng ta sẽ đến với là cặp bán kết tứ kết thứ 3. Tứ kết thứ 3 giữa hai tuyển thủ là Gavin Michael và Relay Factura. Thì các bạn có thể thấy là bên của Michael thì có Azumarill và Iron Hand. Team của Relay thì có Gyarados và Tinh Lư. Gyarados vừa Intimidate phát đổi luôn. Ra rồi đóng cái cửa đấy anh em ạ. Mấy bọn chẩu nó la to quá. Bữa nay kiểu mất điện đấy. Mất điện luân phiên. Buổi tối mà chơi ngoài công viên cái công viên này là nó nằm ở cái giữa hai cái lối nhà, hai cái gì nhỉ? Hai cái khu chung cư đấy anh em. Chính vì thế là gió nó lộng qua cái giữa khe, nó lọt khe qua giữa hai cái khu chung cư nên là nó lắm gió. Và thế là bọn trẻ chơi nó mát.
Buổi tối nó mát nên là phụ huynh ra đưa bọn nó chơi nhiều. Ngoài công viên ra thì ở bên đường lại có nhiều ghế đấy chứ. Họ để nhiều ghế. Gì đây? Tera tiên cho lại là con tinh lư à? Hurricane này, không đủ đam. Mạnh vậy. Không đủ đam luôn. Định mệnh. Châu nhờ. Believer. Azumarill đã bị ngủ. Giờ nó sẽ rotate hoặc đổi mon. Tera bay. Định mệnh Tera bay Hurricane không đủ đam giết mông gớt. Mông gớt công nhận châu. Châu dã man. Rồi mong gớt về này. Về để hồi HP ấy. Bà Iron Hand ra. Đau nha. Cũng không đau lắm. Chứng tỏ con Azumarill này là một con không mắc SP attack rồi. Không đủ đam giết 7 HP. Nhìn vẫn chết chi là trâu. Giờ thì bên team của Relay đang có một phép cao à. Một shot. Láo nha, láo nháo cho một shot anh em ạ. Something kind of like feels like the captain of Gavin's team, and it goes down without really doing any damage. Yeah, it's very similar to the Roaring Moons that we've seen right over the course of today. Like once we had Neil and Alberto. If Roaring Moon goes, mạnh mẽ. Your strategy does too. Yeah, but however, you know, we do have two powerful Pokemon in the field here. Both of them theoretically capable of dealing a lot of damage. But again, there's the Assault Vest on that Iron Hands. There's the ability on that Ting Lu. It's tough to actually get enough damage out with this combination of Pokemon. And with Pelipper being so close to being knocked out, Gavin's got to be very careful here. You know, the Golden Goat does have that Choice Scarf, so unless he chooses to use Trick to get rid of it here, it's easy to get caught in a situation where the remainder of this first game. Yeah, that damage mitigation on Riley's end is proving so crucial because Golden Goat does not have access to a nasty block. Golden Goat à? Golden Goat có Thunderbolt đeo choi đúng không? Make it rain này. Méo đam. Crit ở đấy. Nhưng mà rất tiếc là very effective. Không có down luôn, tiếp tục là not. Not very. Despite that, though, I mean, the wild charge damage at Golden Goat is a big deal, right? Now, both of the special attacking Pokemon left on Gavin's side of the field have very little HP left. I guess the good thing on Golden Goat's side is it is so quick, right? You know, theoretically, if you can find a way to knock out this Ting Lu, perhaps it can come back into the battle later and make a bigger impact. But time is starting to get short here, you know. Golden Goat, another weakness of having that choice scarf. You know, con Golden Goat này, con kia Tera thép nữa, con Tera tiên rồi, mấy cái rain không đủ đam giết. Chầu thế không biết. Có ability giảm SP attack. Golden Goat lại về. Rồi. Đập cho một shot. Giờ sẽ làm gì? Storming tan trầm á? Đùa. Tên này Michael đánh hay à? Công nhận tuần này Michael đánh hay. Xử lý mượt mới gọi hơn cả. Các kiểu. Ok, intimidate. Nhưng mà intimidate rồi như nào? Yeah, I mean, that Iron Hands is very important. You got to preserve it a little bit. I also don't love that it's intimidated, right? Where you'd really like to find a way to shed the intimidate. So yeah, perhaps again some switching necessary on Gavin's side of the field. He's just got to be very careful here. Ăn một quái chạc vẫn chết.
Yeah, he definitely does not have a lot of wiggle room now when you have such low HP Pokemon remaining. Gavin deciding to switch Golden Go. Mệnh đổi Pokemon liên tục. Obviously would have been disastrous if you're expecting a stopping tantrum to hit the Iron. Rồi, tự chết. Golden Go is the sacrifice in Pelipper's stand there. It will Giữ Pelipper à? switch. Iron Hands does get Oh. some safety because if the stopping tantrum goes into that slot, now it's the flying type and he's going to be immune again. Yeah, you have to keep dealing with that boost though, right? He's still going to have it next turn. Yeah, that's true. It's just every time he fails, that means the next time it's going to be boosted because Hy sinh Pelipper anh em ạ. À quên, hy sinh Golden Go để giữ Pelipper. You'll get him eventually, Tinglu. Một nước bi không biết là có nên là gọi là tốt hay không. How much damage that waterfall would have done if there wasn't a Pelipper in this game. yeah, that's true. And the thing is, you're running out of your Volt Switch shenanigans here. You are down to your last two Pokemon. They can't switch out anymore. Riley can still switch his Gyarados out to get one more Intimidate on you. Yeah, I mean, it's sort of a tricky spot too on the Riley side where how do you kind of just control Mega vẫn là cơ chế tuyệt nhất. Mega Bu thì im mẹ mồm. but, I guess it's a Mega. it's tough to see exactly the path because Amogus in the Biết match chơi game không? right? There's no way for Gavin to reset the rain if he loses it, and without it, you're that Rồi, Gyarados về này. Yeah, well, let's see what Ông rớt lại ra này. goes down on this turn. Rotech này. No, it's not gonna take any damage here, but what Turn này thì relay này, đánh hợp lý này. to this? The fake out into Amogus doesn't matter since it's just switched in. And if that Đấy, hurricane goes into predict bởi Hurricane. precious rain turns with your guaranteed accuracy hurricane. Phép cao cũng không có giải quyết được vấn đề gì. Giờ hết phép cao rồi. Amogus is probably not like the most critical Pokemon. Hurricane. So, it could just Hurricane và quay trả. allow Tinglu to get at least one free ground type attack off. But we do see it going for the rage powder here, yes. Yeah, so that will redirect attacks away from Tinglu and towards Amogus. Like Giờ chắc là đủ đam rồi đúng không? Lúc nãy không đủ là tại vì là con nấm nó còn nhiều HP quá. going into the Tinglu. Giờ cho một phát. Two situations, and we know Gyarados will switch in at the start of the next turn and get another Intimidate. Here's the wild charge into Tinglu though, and does really hardly any damage. Không đủ đam. Con tinh lươn này trâu quá. Once it's been intimidated, Pelipper is out. Rồi bây giờ là vào thế là thế 2-1. 7 HP for a long time there, but now Iron Hand's not a Pokemon that can attack two different slots at once. So Riley in a position now where he can kind of try to just focus this down. He does have the ground type attacks from his Tinglu to start weakening it, and with that 2-1 không trộn que à? as Tinglu, you're a little concerned about the fighting type attacks, but they're going to be irrelevant in this one. On top of the Intimidate from Gyarados, on top of creating an awkward situation here, right? Where, well, Gyarados does have a type disadvantage with Iron Hands, but can you really afford to take that recoil? At some point he's going to have to. He kind of needs to knock out the Tinglu first so that he can then trade with Gyarados and maybe have them both faint at the same time to win on the tie, but he's a long way from that. We saw how much damage he just did to the Tinglu even before that Intimidate. And for sure, because the Gyarados is going to do more damage because of the rain being up right now. So that brings Không đủ đam. Storming tan trầm á. after the wild charge, could you take in 100%? Giờ Storming tan trầm thắng rồi. Relay thắng. Tantrum is super effective, and Iron Hands is essentially going to have hardly any HP remaining. Here is the stopping tantrum connecting onto the Iron Đấy. Hands, and Riley Factura is one Thế trời đã quyết định như vậy rồi. Attacking the game and just out of yourself. interesting, right? 1-0 cho Relay Factura. Looks like Riley wants it to be. Ông đấy đánh những cái turn xử lý hay hơn. Ruin here where once again out against Rồi chúng ta sẽ đến với game thứ 2 đi. so impactful. However, this is the other side of what you were just mentioning about his Terra type, right? Where Gavin Michael thì có Pelipper và Golden Go. he would have been neutral to everything. Còn Relay thì có Tinh Lư và Gyarados. Turn này phần trăm cao là con Gyarados nó sẽ rút về cho nấm ra. It's kind of a weird spot because if Tinglu does not terastallize, you're not hitting super effectively, and the Gyarados Golden Go về à? Sợ cái hack gì vậy? does not want to take that risk, and instead will just switch Phải về. into Amogus. Đấy cho Gyarados về mà. As well wants to save Nấm ra. À đừng hand ra. onto one of Gavin's physical attackers like an Azumarill or an Iron Hands, but Tinglu Ghê gớm đấy. Riley meaning the only attack this turn can be from the Pelipper, and the Hurricane goes into the Protect anyway, so nothing really happened. Yeah, respectful turn by both players there. I think some of what was probably happening there. The Gyarados was facing down the Golden Go, which he does have that Choice Scarf and Thunderbolt, right? Ghê gớm đấy. Cái nấm bây giờ ra hút đam cũng được nè. Don't want to give up a Pokemon like Gyarados for free, especially because the Intimidate to get off was useless, right? And there are other Pokemon on Gavin's team that's really important to keep that Gyarados healthy to check. Yeah, and we now have the Iron Hands on the other side, so Riley was covering the Thunderbolt because obviously Iron Hands can take that Thunderbolt for days essentially as a resisted attack. But no more swapping. It's time to terastallize here in Game 2 for Riley. Why change up the play if it worked out so well? There is no Golden Go in your way, so let's go for the Terra Fairy here and change up Tê đặt tiên à? on this spot. Fake out from Iron Ok Hands phép cao này. to stop any spores or anything near. Hurricane này. Không có đam. The rain is up, but it doesn't even bring Nhưng mà bị confusion. yet a confusion which Được, is confuse không? very, very tough to break through. Tinglu is confused. Confuse. Ồ không. Illusion.
Tưởng confuse. Perhaps getting it down in range where a combination of attacks could eventually knock it out. Need that citrus berry first, but I think in some cases, at least activating the citrus berry is a big deal, right? There's other ways it could potentially get that health back. Now, it's gone for the rest of the battle. No matter how much it switches in and out with Regenerator, it can never get that back. So what does the Pelipper do in this slot where one, Iron Hands has the Ting Lu helping it out and Assault Vest and only Hurricane's neutral, and you see the Ting Lu doesn't even care about Hurricane either. AD, BH, Bui D, team với con Golden Go và Annihilafare đo là sao? Tôi đọc một câu mà tôi không hiểu lắm. Quay trả không chết à? Có sát. AD ơi, con Ren Ninja build như nào? Con đấy build khó. Bạn có thể xem lại series Pokemon Neo E mới chơi hôm trước ấy. Xem là build như nào thì build như vậy. Còn tra thông tin Pokemon ở đâu thì các bạn có thể lên Pokemon DB để tra. Pokemon db.net. Bản tin Trick Room á, Trick Room bây giờ đang bị out meta á. Trick Room bây giờ phải đợi sang series sau rồi mới có Trick Room được. Meta sau chúng ta có con Ursaluna. Ursaluna nghe nói bây giờ đang mạnh lắm. Để lúc đấy team Trick Room mới quay trở lại được. Chứ Trick Room bây giờ nó đang phế vật. Nếu Pokemon dừng phát thì AD làm gì? Vãi, Pokemon dừng phát là cái gì? Không hiểu lắm. AD ơi, sao mấy bữa nay không thấy AD đi phiêu lưu nữa? Phiêu lưu có nghĩa là đi game á. Mấy bữa nay mất điện mà. Mấy hôm trước là tôi về quê, sau đó là mất điện thời gian, làm sao livestream chơi game được. Iron Hand về và ghi Arados ra. Ghê gớm vậy sao? Tinh Lư cũng về luôn. Mong rất ra. Tôi đã có. Đấy. Nhìn rất chi là hung hãn. Không có đam. Bị intimidate. Đấy là một chiều súp very effective. Nhưng rất tiếc. Lại hồi cho một cục HP. Ông Michael này, ông đang hack não này. Đang sửa bò hack não. Ghi Arados về ai ra? Iron Hand ra. Mấy con Pokemon của Gavin Michael này lại full HP, đang rất khó để đánh. Thật sự các bạn ạ, còn 3 con Pokemon này nó hơi khó, vào cái thế khó đánh lắm. Shadow Ball. Ngoài Shadow Ball ra làm gì đi? Trick à? Lấy Citrus Berry à? Cũng ok đấy. Không có đam. Định mệnh hai đứa pollen bắp nhau. Nhìn ngứa ráy thật sự. Hai đứa pollen bắp nhau anh em ạ. Không có đam. Pollen bắp này.
Yeah, I mean, that's going to be a problem later, too. And we see how little it does to Amogus. I think probably a hint also that, you know, I mean, Make It Rain is not exactly going to be one-shotting this Ting Lu, right? Trận này Relay Factory đang có rất là nhiều lợi thế đấy anh em ạ. Tuy là con Iron Hand nó ngủ rồi nhưng mà team này bây giờ anh em thấy không? Nó ngủ lâu thế. Ngủ đéo ngủ lâu vậy ta. Ngủ gì mà ngủ full 3 turn đúng không? Ngủ full 3 turn thì kéo bị lật kèo. Even with the option for regenerator, because choice scarf from Amogus is just a tiny bit off meta. It's also tough because you could argue that the Gyarados is not a likely switch in because there's no physical attacker out right now, so it's more likely that Ting Lu switches onto the field, which is why the Thunderbolt would not be as strong as the same type of attack on as Shadow Ball. Yeah, I kind of like the Shadow Ball, like Spore in events. Nào, súp cho nó phát. Iron Hands is going to wake up here too, so Spore in that slot also looking pretty high value. Yeah, Gavin definitely looking. Ting Lu ra, ok. Ting Lu is the answer as we were just predicting here, going to lower the special attack of all three. Shadow Ball này. Ôi, Hem cuối cùng dậy. Nhưng mà lại bị dính Spore tiếp. Khó thế. Cái thế phải gọi là thế khó vậy nồi. If it makes it rain here, it's gonna come at a cost, right? Where having that special attack reduction out in the field, it's bad anyway in this match, right? It's already struggling to deal any damage, but also, if Gavin were to lose another Pokemon, having no way to reset that special attack drop is going to be tournament ending for Gavin. So nhây anh em ạ. Michael ổng đang nhây. Remember, Gavin only has 3 Pokemon left right now, so does not have a lot of maneuverability if something gets knocked out. Golden Goat decides to keep clicking Shadow Ball instead into. Không có đam để đánh. Không hề có đam luôn. Storming tan trầm này. Láo à. Golden Goat chi chớt. À đúng nãy nó trích. Lấy trộm được cái trích. Perhaps getting a situation where maybe it reduces the damage of a wild charge or something. But time's starting to get short, right? Where at the very least now, the Golden Goat can't protect one-sided choice scarf. Golden Goat chỉ còn có nửa cây thôi. Golden Goat normally does. At this point, even if you switch back out to Amogus, right? Golden Goat mà chết là thua ấy. It's going to be so close that you're kind of pinned, right? Well, then what do you do with Amogus? Yeah, for sure. That is the difficult spot, and that's why Riley has really been in such a commanding position the entire set. Chính vì thế là ông Michael này, ông bắt buộc phải bảo vệ anh em ạ. Make it rain, không đủ đam. Ok, Hen vẫn ngủ ấy. Tiếp tục make it rain phát nữa. The Rain Pin cộng make it rain. Ồ, không make it rain mà lại ra đổi mon. Đổi mon để hồi HP cho nó sướng à. Được, nói chung là cũng được. Yeah, it's the same thing with Neil in our top 8 match, right? You're like, oh yeah, I'm not really, sure if this one's going to come back. Like, oh, it actually brought that considerably closer than we were anticipating. And just goes to show how great of a trainer Gavin is to bring this back from the depths of defeat where it looked like so many turns ago. But Amogus will switch vòng rớt ra này. to reset that special attack drop. Tinh lưu về. Mẹ bọn này đánh bây giờ đến cái giai đoạn là chúng nó đổi mon liên tục rồi anh em ạ. Super fast on that little grass poison Pokemon. Drain Punch not doing too much damage on Gavin's end. Nó đổi mon liên tục. Still stays asleep. He's been asleep for like 6 turns. Yeah, that Iron Hands is tired, but I mean that's a really interesting turn. So I like what Gavin did there. So Golden Goat is threatening the knockout that Ting Lu, so he kind of like forces the switch and avoids that situation we were talking about before, right? Where he kind of was in a situation where he couldn't allow a stomping tantrum in that slot because he couldn't afford to take the damage. By getting the Make It Rain off, he kind of just dares around like. Nhây thật sự luôn. Get the knockout into Ting Lu, and he does it. However, Amogus coming in still really bad, right? The Pollen Puff, even though Iron Hands doesn't seem totally interested in participating in this battle. Amogus can kind of drag it back into it, heal it back up to full health again, perhaps. Không đủ đam. Giờ nó lại bỏ đen bắp. Heavy Slam không đủ đam tiếp. Oh, thế là mong rớt rồi. Đây là một điểm đột phá anh em ạ. Chứ đây còn ở mong rớt đây chắc chắn là một điểm đột phá. Mẹ nó, hai lão đánh nhầy thế.
doesn't need the Iron Hands anymore, but the Iron Hands is in trouble, right? We've already seen. Nhưng mà một bên còn 4, một bên còn 2. Nhìn thôi là anh em cũng biết. Yeah, new meta. Definitely can't wait till NAIC when we run all these max speed choice scarf Among Us just for the fastest spore that you can. Giờ em mới kịp xem. Chúc AD có buổi tối vui vẻ. Cảm ơn bồ nhá. Xem thì anh em nhớ để lại cho tôi một like phát. Cảm ơn anh em rất nhiều. But the Drain Punch is more than enough to knock out the opposing Iron Hands at least. So Gavin has finally gotten a knockout on the other side. Might be time for a super effective choice scarf Pollen Puff, baby. There it goes. Oh, love to see. I love this just full out aggression from the Among Us here. Looks like even though it's super effective, what is that, like a 6-hit KO, 5-hit KO, something like that? Yeah, I mean, super effective feels like a little bit of a stretch. That was a sort of effective Pollen Puff. Yeah, and there is the Gyarados coming onto the field now. Rồi, Intimidate. Are threatened obviously by the Iron Hands. Waterfall is resisted as well into this Terra Grass type now. So if Iron Hands can get an attack here, the Gyarados is in a tough spot. Intimidate Iron Hand. Maybe you're going for like a protected switch here. Con Among Us này có nên về không? Do it too early then. Hơi tí tiết. Kind of Pokemon rooting for the Golden Go at least. It does still seem like the Iron Hands on Gavin's side is going to have to be the Pokemon that drives. It's already been intimidated once. Lugia is saying, my job is done for now. I'll Choice Scarf later on in this matchup, switching into the Tinglu to lower that special attack. This could be risky though. Obviously, you're switching into an attack. You're switching into the Shadow Ball from Golden Go. No special attack drops. And the Critical hit. Cái đỉnh mệnh lật kèo à? Đồ tao à? Không đủ đam. Vai chạc. Cái đỉnh mệnh đéo như vậy. Cái đủ. Lật kèo anh em ơi. Lật không, lật không? Lật kèo này. Mẹ, no way. Không hiểu kiểu gì pha lật kèo gọi là ảo ma Lazada đấy. AD ơi, sao đánh giải như này người ta hay dùng Iron Hand mà con đam thế là con đam thế, sao lại ít dùng Annihilate hay mấy con khác á? Con Iron Hand nó đa dụng bạn. Nó có phách cao đa dụng hơn, nhưng phách cao với là Vol Sweep rất là đa dụng. Nó thì team nào nó cũng chơi được. Còn Annihilate thì các bạn phải xây dựng một cái team xoay quanh Annihilate thì mới chơi được con Annihilate. Game cuối này. Master 4 anh em ạ. Để xem là ai sẽ vào trận chung kết. Michael hay là Relay. Phách cao phát. Ai? Trích. Lấy gì? Lấy cho. Lấy AV. Rồi luôn. Bị khóa chiêu đấy. Con Iron Hand bị khóa rồi. Đang đeo choi. To not have the choice scarf for this matchup, so it has move flexibility, but it doesn't really matter how flexible you are if you don't have any hit points. Yeah, and you don't have your flying type that can switch into the stopping tantrum because Pelipper is already on the field. So Among Us will have to try to come in here, and it is only a neutral hit onto it if he does go for the stopping tantrum. But Pelipper will protect. Okay, rotate that slot, and he is choice locked into the wild charge now because he has the choice scarf. Này thì láo này, đánh cũng đau đấy, 1/4 HP chứ đùa đâu. There's some spores being threatened the other direction, so at least that's something. But he just never seems to be able to get himself in a position to dish out any damage. I think it's going to be maybe a couple turns of work there before he can really turn the corner. We do see him hovering his own Iron Hands. I think that is a Pokemon that would be very effective against these Pokemon. But boy, he just had such a hard time getting windows for any of his other Pokemon to dish out damage in this match. I think if I'm in Gavin's perspective here and I see Tinglu Gyarados, I almost presume issuing the Iron Hands. I almost presume Gyarados is in the back. It seems weird that Riley would go the entire set without. Nào, làm gì đấy hay ho đi bạn. Pelipper lại về. Không làm gì đấy hay ho mà là cứ thích thể hiện. Ok. Terra này, Terra cỏ.
Yeah, I mean, it's looking very similar to parts of last game. At least this time, well, your Pelipper has been injured. It's still on the field to come back later. Maybe can take advantage of his terrestrialization later on. That was Riley's Iron Hands with Quay trả. Rất tiếc là đã bị Ridic. Spore rất tiếc là không có tác dụng. Spore này là Spore hack não ấy anh em nhé. I think it's a great adjustment from the previous game. Because yeah, I mean, like if Iron Hands had got even a few more turns, right, I think it probably changes the result. And we see Gavin in the same situation, right, with the mirror match here, has little choice to commit the terrestrialization of his own to avoid also having his Pokemon put to sleep. Certainly seems like the better option between that and a very risky switch to Golden Go. This is definitely a matchup between Gavin and Riley of defensive terrestrializing, right? It's not one of these game-winning turn one swing terror. Có cách nào thoát choice scarp không á? Không nhá. Giờ mẹ đối thủ nó biết mình có choice scarp rồi thì làm gì? Đối thủ sử dụng cần ốc ọp đánh bay đồ à? Nó biết mình có choice scarp rồi, nó không bao giờ làm điều đó. Khi nào có Insi chắc Iron Hand và Arcanine Almita. Iron Hand thì vẫn chơi được, còn Arcanine thì cút. Pollen Pop. Được. Lại hồi được tí tiết. Mẹ đánh này xem mai xong à? Anh em ạ, hai Pokemon giống nhau đánh lại không gây sát thương được cho nhau. Giữa Arcanine và Arcanine Hisuian con nào mạnh hơn? Một con hệ lửa với một con hệ lửa đá. Hỏi thông minh đấy. Thật lý ông mẹ hỏi thông minh vãi nồi. Mưa hết luôn này. Định mệnh hai con này nó hai các cái cặp này giống nhau ấy, nó nhây khi nào xong anh em. Gyarados. Không có đam này, bị dead. Pollen Pup không có đam luôn, hệ bay. Pollen Pup định vậy cứ để bọn này đánh ngày mai sắp xong anh em ạ. Mai ở đây có like không á? Có nhá, phải like chứ. Rồi, một shot. À đâu? Đổi ngon nhí. Lại có mưa chơi. Lại Pollen Pup. Định mày, đến đây thì tao hết kiên còn mẹ nó nhận với chúng mày đấy. Định mày tao hết kiên còn mẹ nó nhận với chúng mày rồi đấy. Đánh gì vậy? Có phải đánh phải mỗi thằng đánh 30 phút anh em ạ. Cái meta gì mà meta chán thế không biết, toàn mấy không có những cái con hàm to đánh anh em ạ, toàn mấy cái con trâu đánh với nhau. Nhìn mẹ chán thật sự. Rồi nấm lại về để hồi HP. Đi nữa ra lại full HP chơi. Rainbow này. Lúc nãy con Iron Hand của Riley ấy là còn có tí HP thôi. Mà thế quái nào bây giờ nó full HP rồi. Full luôn. Trời đất. Also with the threat of a Tinglu coming back in, right? It's like somewhat unlikely that a non-terrestrialized Hurricane is going to pick up a knockout. And with the flowery Iron Hands standing right there, we know he can't go for the terrestrialization himself. So he's going to have to go for a little bit chip. Rồi, Hand lại về, Gyarados lại ra. Định mệnh chúng mày. Đánh đi, chúng mày đánh nè. Đánh thế này sáng mai cũng hết cũng xong anh em ạ. Trời ơi, bắt đầu hết kiên nhẫn rồi đấy.
Đấu trận này chúng ta sẽ bay luôn đến trận chung kết nha anh em nhá. Tua á, tôi cũng không hiểu lắm anh em ạ, đánh kiểu éo gì. Tua một tí xem nào. Cái định mệnh nó định chơi như sáng mai à? Ôi, sắp xong rồi anh em, hình như đợi hết thời gian hay sao ấy. Ngất chưa chết này. Tại x2 tốc độ á, x2 tốc độ xem nhanh quá. Đang để x 1,25 ấy. Boy. Nhìn bọn đánh mà nản thế nhờ. Hết thời gian à? Đây chỉ đợi hết thời gian thắng thôi chứ. Ôi nhây. Hình như là sắp thắng rồi, sắp có kết quả rồi anh em ơi. Đây này, đến đây mới là sắp có kết quả này. Chả hiểu hai ông đánh cái kiểu gì, đánh buồn ngủ thật sự. Hai ông caster cũng hết kiên nhẫn luôn đấy. Ông nó phải lúc bình luận là ông phải cố gắng ổng la ổng hét để tạo không khí cho game ấy. Tại vì hai cái ông tuyển thủ này, hai ông tuyển thủ này đánh buồn ngủ thật sự. Quá nhây. Mong gớt lại về đấy. Lại bắt đầu nhây đấy. Hen lại ra. Hurricane. Bây giờ mới thắng này. Thắng rồi đấy. Không biết là tại sao đột phá được, nhưng mà cuối cùng thì cũng win rồi. Win rồi. Phép cao. Phép cao Hurricane. Don't see that message too often these days, but these traders have certainly had a battle worthy of the semifinals, haven't they? Yeah, absolutely. This has been really fun, especially when thắng rồi đúng không? Đấy, thắng rồi. Michael thắng anh em ạ. Chúng ta đến với trận chung kết luôn thì cho nhanh. Anh em nhá. Rồi. Giữa hai tuyển thủ là Gavin Michael và Emilio Forbes, để xem hai ông này đánh có đỡ buồn ngủ hơn không nào. Moonblast này. Không chết. Sao bên kia một rồi á? Do tua đúng rồi. Do tua anh em ạ. Hai Doro nhưng mà đánh mid. Ngu người. Spoil nhưng mà thất bại. Bị bơn anh em ạ. Ông Emilio là ông will whip đồng đội. Để đồng đội bị bơn. Bị bơn nên là sẽ không bị spoil. Right now. BDP làm gì hay ho tí đi. Ok, bị lát hit bởi Exchange Speed. Clear Smoke. Hết chiêu đánh. The nice thing here about the burn on the flutter main, if you are Gavin, is that you do get that bit of chip damage every turn. Azumarill coming in here with the rain up. Serena. Con này cũng được. Even just KO flutter main from here, which is nice. But at the same time, if you do go for an aqua jet, you can't protect yourself from getting burned because again, the Arcanine does have the safety goggles item. It cannot be redirected by rage powder from that Amoonguss. So you really have to pick which target to go for here if you are Gavin. Sau đó là cũng được. You're probably getting burned or just take. Con Azumarill này trong mưa mạnh ấy anh em. This Arcanine does have protect on it, so can be making sure it's staying safe. And the Flutter Mane, even though it might not, it'll be going and swapping out, bringing the Iron Hand back into play. So if it wasn't Aqua Jet fired off into rồi, một bên đang bắt đầu tê ra gì đấy. Now this is where the Trastalization is going to be spent, and for good reason. You need to make sure that this is Azumarill, you're already down. You need to make sure that you're not out and be dealing some powerful damage. This Terra Water is going to make these Aqua Jets or liquidations very rồi, rotate. I do think that's a very smart Iron Hand switch though, because an Aqua Jet. Sợ anh em ạ. Sợ bị con Azumarill nó sập. Đấy, sợ A có Z. Nó sập cho thì chỉ có vỡ mồm.
even smarter protect there with Yes. Aqua Jet fired off into that spot. So that's terrestrialization spent in this condition, and still there's a big threat over on the other end of the field as you're now facing this Iron Hands. It has this fake out. It could also be doing a bunch of damage. The also important thing to remember is that now that Pelipper has been knocked out, there is no option to reset the rain. I think we have 2 more turns of rain, including this current turn. So after that goes down, an Aqua Jet from a Azumarill may not be enough to knock out an Arcanine. Gì đây? Especially considering the Arcanine is likely to switch back in for that Intimidate later on. And swapping in its place will be that Iron Bundle. It's one of those Pokemon. Iron Bundle ra. Nhìn rất chi là ghê gớm. Ok, Iron Hand lại ra thay luôn. Something like this freeze right into the Azumarill, especially since it is so naturally speedy. The Azumarill this time around will protect, make sure any fake out. Roll sweep. But instead it's going to be the Volt Không đau lắm. Tất nhiên rồi, tại vì đây chỉ là một chiêu để đổi mon thôi. Physical attackers on the field. Yeah, great Volt Switch there. Covers the swap very nicely. Arcanine comes in for that Intimidate, for the threat of a Will-O-Wisp, and I do believe that this is the last turn of rain coming. So if we see 2 protects come out from Emilio. Sao không spore sói á? Con sói nó có safety god goal. And that also allows Emilio to play a little bit less scared around. Tỷ lệ cao. Bữa nay 10 con sói thì 9 con đeo safety god goal rồi. But when the rain runs out, it's a whole different story. Rain running out, these Pokemon running out of battle. Yet again, this has been a familiar scene. The Iron Hands popping it back in. The attempt at a double protect in that spot, but it's going to fail. So now this is going to be a huge freeze right into it, bringing it well below half. Lao! Still going to be doing a bunch of damage, but it's not going to be nearly enough to make sure that the Azumarill isn't going to be targeted next Phập turn. nó. The Azumarill has much less protection on this coming turn. It can Sập nó. Định mệnh Azumarill đâu? Bundle will be able to fire up another attack into that slot. The nice thing about Freeze Dry hitting Water type super effectively is that it also covers the Amoonguss coming in that slot as a possible switch. So you have guaranteed super effective damage in that slot with Freeze Dry, and you have the Iron Hands able to fake out Gavin's own Iron Hand. So really a protected Iron Bundle on this turn, ready to start getting awesome big damage with Freeze Dry. Since it did fail, we will see the Azumarill go for that protect this time around. Make sure it's going to be fine. Lại phải cao tiếp này. Freeze Dry nhưng mà bị counter rồi. Bởi rotate. Cơ bản là cái chiêu phách cao nó áp lực quá. Again, it won't knock out the Amoonguss in one hit, not even close, but it do just pressure the Azumarill a lot, and Azumarill really can't take another freeze dry. Like, this is your main damage piece here, especially into that Arcanine on the other side, and now Azumarill has to swap out lest it be knocked out. So you're making sure that you're not KO'd as well. You can reset that Intimidate drop on out. But now, of course, since Iron Bundle is probably going to be number 1, it will be protecting Draven tiếp tục bị Ridic. Bọn này công nhận não to. Vol sweep. Lại đổi mon. Like the worst case scenario there is that Azumarill does try to go for double protect, the Volt Switch whiffs, and then you don't get this swap into what is presumably going to be the Arcanine to threaten this Amoonguss. Định mệnh, đây là hai đứa này là hack não nhau giỏi anh em ạ, hack não rất giỏi. Arcanine ra hợp lý. Ra vừa không sợ nấm, vừa có intimidate. Freeze Dry. Sập nó. Flare. Flare. Sập nó. Ok, ông rất chết. Hình như game đấu có kết quả rồi mà. Ngoài chạc. Sống dài vãi nổi. Đây này, con này nó còn sống dai này. Đỉnh vậy, con Azumarill công nhận dài vãi nổi anh em. Will-O-Wisp được, hợp lý. Tôi nghĩ rằng có lẽ là game đấu có kết quả. Attack very limited, Drain Punch doing almost nothing to Emilio's Iron Hand also means that the recovery from Drain Punch is going to be entirely negated by this burn tick damage as well. And we've reached a point where Azumarill is going to have to start attacking if it wants to get anything done. But if it starts attacking and taking that Life Orb damage, any attack from the Azumarill, from the Arcanine or the Iron Hands on the other side should be able to knock it out. And then Emilio still has that Flutter Mane in the back to come and clean out this Iron Hand. Anh em nhở? Like a very, very strong position for Emilio here. Tôi nghĩ là game đấu có kết quả rồi. Bên kia còn main. Giờ Terran tác dụng đeo gì nữa. Mẹ, Terran lên. À, Terran lên cũng được. Terran lên để đánh cho đỡ đau. Liquidation đỡ vỡ mồm. Đánh vai cả ly. Vai cả đánh mid.
Yeah, it'll be more than enough. Lao hit nó. Iron Hands on the other side actually not even carrying wild charge, so 2-0 đúng không? in this case, but Gavin sees the 2-0. Emilio Forbes wins a 2-0 match in the finals. He is your Fresno. Vậy thì The final boss Emilio shows up to Forbes đã trở thành champion của khu vực Fresno anh em ạ. another regional championship title. Ông ấy mà mặt không cảm xúc luôn, như kiểu là mình thắng là một cái điều hiển nhiên anh em ạ. Yet again. Rất chi là ghê gớm, rất chi là Florentino. Emilio to convey just Rồi, this game. vậy là hôm nay chúng ta đã tìm ra được cái nhà vô địch của khu vực Fresno rồi. Correct. Thì ngày mai chúng ta sẽ quay trở lại với những cái nội dung về VGC tiếp. Đấy là trong cái điều kiện là nếu không bị mất điện nha anh em nhá. To bring against Gavin. Hơn 9 giờ rồi, nên là tôi cũng sẽ dừng buổi livestream hôm nay ở đây thôi. Ok, một lần nữa thì cảm ơn tất cả mọi người đã đến với buổi livestream hôm nay. Và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các buổi livestream tiếp theo cũng như là trong các video tiếp theo. Bye bye. Yeah, exactly. It was so nice, and it's so rough for Gavin too, because obviously a very skilled player, and there was definitely a couple of